Nhưng nào có ngờ đâu, nào có ngờ đâu khi đất trời thay đổi, người anh hùng cổ mang nặng xiềng gông. Để ngày 25 tháng 5, để ngày 25 tháng 5 quan lớn bị đày chốn sơn cùng thủy kiệt, oan vì tuyết nguyệt mà bởi lòng ai ân. Trước cung điện triều đình cha xét hỏi tước Long Hầu, tước Long Hầu truyền đi khắp mọi nơi, quan lớn quan vì ông bướm lá lơi triệt hoa đoạt phụ tội trời không ngờ dung. Đầy viên sư sơn cùng thủy kiệt, nỗi oan này, nỗi oan này thâu tỏ cao xanh. Tâm áo hoàng bào đã nhuộm tràm nhục vinh lẻ thường. Đường thiên lý quan san bờ ngỡ, hỏi trăng già, hỏi trăng già thấu tỏ cho trăng. Quan lớn hỏi mây, hỏi gió, hỏi trời, hỏi vầng nguyệt lão chiều người bởi vì đâu. Hỏi cây cỏ sao mưa sầu nắng dài, vẫn vươn mình nhờ, vẫn vươn mình há ngại phong ba. Này cỏ cây ơi thấu hiểu lòng ta,
nhật sương xa lạnh lùng. Thà thác vinh còn hơn sống nhục sống kỳ cùng, sống kỳ cùng tắm ngọc côn sơn, kiệt nhì cùng hữu hắt trăng non, sống kỳ trong đục lệ tuôn đôi dòng. Mà lòng quán đau như cắt, nợ chốn trần phàm, nợ chốn trần phàm, quán cho ghế quang quyết trả cho xong. Lòng riêng đã định với lòng, mượn giấy oan nghiệt cho xong tội đời. Rừng hoa cỏ thương người đã khuất đi, bỗng đùng đùng, bỗng đùng đùng, gió giật mưa xa. Nỗi oan chuyển đất động trời, dây oan kết lại thành đôi bạch mà phải tôi gió chẳng cương thường ghi nhớ lòng hằng gương trong nào phải bị răng bụi mờ. Trời xanh đã tinh, đức hòa nhi đã định chữ oan. Yêu ma quỷ quái tà gian, thù xưa vay trả lại càng tác yêu. Điều vu oan oan kết cha hiền người, cha hiền người nó làm chuyện bất lương, trăng đen đào lột khôn lường, ai hay đào lì cương thường đào.
quan khiên nghĩ khó bày cho tỏ chữ hiếu chung thiên ni cổ sáng soi biết cùng ai tỏ khúc oan tình tội danh cưỡng đoạt hai người nữ nhi mới tin nhà hữu phúc thử lòng trần trong lúc lạnh thân tháng hai giữa tiết trung tuần ông bà nông lão mộng thần mộng